Chào mừng các bạn đến với kênh Mạnh Hà SolidWorks. Bài hôm nay, góc thép hộp vuông hai góc không trên cùng một mặt phẳng. Chúng ta bắt đầu. Bước 1. Tạo một sketch 3D. Ấn nút Tab trên bàn phím để đổi tọa độ. Bước 2. Tạo hộp vuông. Chọn tab Webman. Khe hở G1 là 0.5 mm. Chọn lại đường dẫn là điểm này. Sửa lại kích thước của hộp vuông. Hộp 30, dày 1.5 mm. Bước số 3 là tạo hai sheet metal. Tạo mặt phẳng song song mặt này và đi qua điểm này. Tạo sketch trên mặt phẳng vừa tạo. Chọn tab sheet metal. Direction 1, chọn Up to Vertex. Chọn điểm này. T bằng 1.5, R bằng 1.5 mm. Tương tự với sketch thứ hai.
Chọn tab Shift Metal. Direction 1 chọn Up to Vertex. Bước số 4 là xử lý mô hình và compile. Tạo sketch trên mặt phẳng này. Dùng lệnh Convert. Chuyển các nét này thành nét đích. Offset 0.5. Dùng lệnh Extrude Cut. Direction 1 chọn Thao On. Phần cắt là 2 thép hộp. Làm tương tự với phần góc còn lại. Dùng lệnh Extrude Cut. Direction 1 là Thao On. Và cắt 2 phần của thép hộp. Chọn Insert, Feature, Combine. Chạy phẳng và kiểm tra. Vậy là mô hình của chúng ta đã hoàn thành. Bước cuối cùng, lưu file step và mô phỏng cắt bằng phần mềm Toolkit. Mở phần mềm Toolkit. Chọn file step vừa mới lưu.
Mô phỏng cắt. Chọn số lượng là 2 và xếp phôi. Xuất file CNC. Đây là file CNC. Các bạn đã thực hành bài này chưa? Vui lòng comment bên dưới kết quả cho mình biết nhé. Đừng quên nhấn nút like, đăng ký kênh để nhận những video mới nhất của mình. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Tạm biệt và hẹn gặp lại.